ra thì chúng ta cũng lại có một trong những dịp rất ít để chúng ta có thể thưởng thức một cái ban nhạc và phải nói gần như là số 1 ban nhạc rock số 1 Việt Nam ở hiện nay. Microwave trình diễn thực tế và gần như sẽ là tương tác thực tế với tất cả chị em FPT của chúng ta. Microwave nổi tiếng những cái bài ngoài bài tìm lại thì con người còn có thể nhớ được cái tên nào, một cái bài hát nào của Microwave nữa không ạ? Bay nữa rồi, còn bài hát nào nữa ạ? Vẫn chưa nghe mọi người nói cái gì ạ? Vâng, một tí nữa thì chúng ta sẽ bay với Microwave. Không chỉ là tìm lại mà chúng ta còn có bay nữa. Vâng, thường thì cái sự chờ đợi lúc nào nó cũng sẽ nâng cái sự phấn khích chúng ta dần và mở vỡ hòa khi mà chúng ta bắt đầu nghe những tiết mục, những câu hát đầu tiên từ Microwave. Chúng tôi bắt đầu thấy những giai điệu đã được vang lên rồi. Một sự chuẩn bị rất là nhanh, Rất chu đáo từ Microwave. Vâng, Microwave xin chào các bạn. Và ca khúc đầu tiên Microwave muốn gửi đến các bạn là một ca khúc của cố nhạc sĩ Trần Long được mang tên Mắt Đen. Sâu trong đáy mắt em nói gì, đôi mắt huyền không là cao xa, không thật gần nhưng chưa chan. Khi anh mất lối trên con đường xa, trong đôi mắt em ông được xóa lối về. Khi anh vẫn nghe mắt em luôn dịu em, rồi tôi chạy lên cho niềm kiêu hãnh tới. Muốn được bên em để đắm chìm trong mắt huyền, bên từ đáy mắt khi cao vời đôi mắt ơi. Khung tranh chẳng chừng ngày qua, bao nhiêu ước mong sao giờ như quá xa. Màu nào ước muốn, màu nào đầy vơi, màu nào cháy lên như là đôi mắt ơi. Mắt đen đôi khi nung lên hạt tinh khôi, mắt đen của trái tim anh thuộc về em. Khi anh vẫn lối trên con đường xa, trong đôi mắt em ông được xóa lối về. Khi anh vẫn nhớ mắt em luôn dịu em, rồi đã chạy lên cho niềm tin hãy tới. Mắt đen đôi khi lưu ly hạt tinh khôi, mắt đen đôi trái tim anh thuộc về em. Mắt đen đôi khát khao cháy một lần thôi,
Vâng, cảm ơn các bạn rất nhiều và ca khúc tiếp theo rất mong các bạn hãy chung với Michael có được mang tên Những Chuyến Đi Dài. Các bạn hiện nay các bạn thấy âm thanh ở trên này ở dưới nghe có ổn không? Không ổn hả? Nó đang bị thiếu cái gì? Bị thiếu cái gì? Anh nghĩ á, là hiện giờ đang bị thiếu cái lửa của mấy bạn, tại hiện giờ đang trước sân khấu có một vài người đang ngồi đứng lên quậy đi. Bạn bè ta đam mê những cung đường dài rồi ngược biệt xa lắc lư để bãi xe cuộc đời lăn cùng vui khám phá có biết bao nhiêu điều khi thiên nhiên đã yêu một cuộc sống bốn phương đường dài hồng những dàng vì đời là những chuyến đi dài những giấc mơ dài giờ còn lúc qua bao nhiêu bão buồn vì đời là những chuyến đi dài những giấc mơ dài để được sống với đam mê dẫu theo cánh cửa ý chí vượt qua bao nhiêu khó khăn vượt qua trời ơi trời. Vì đời lại những chuyến đi dài những giấc mơ dài để được sống với đam mê dẫu có cánh cửa vượt qua lúc vượt qua bao nhiêu bão giông. Vì đời lại những chuyến đi dài những giấc mơ dài để được sống với đam mê dẫu có cánh cửa ý chí vượt qua bao nhiêu khó khăn vượt qua trên những chặng Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Margaway. Thôi, lát nữa sẽ có một vài ca khúc của Margaway nha. Em đi đâu về mà tóc đầy đen, em đuổi em trai đi cái gì cũng vui thế. Mọi người bọn mình la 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 la. Đâu về mà dòng mây đầy tay đừng chịu gió về nghĩ gì vui tay mà cười một mình la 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 la. Một mình la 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 sing it la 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 đi trong tình ca thành phố tình ca thấy mình bóng trẻ ôm đàn tôi hát hoa cùng bạn bè la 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 la. La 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 la. One more time. La la la. La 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 la. Còn một vài bài quẩy nữa mấy bạn cứ từ từ đi. There's a fire burning
nha. Cái khúc này có tên là Five. Các bạn chờ chút xíu nha, anh Tùng anh mới thay dây guitar lại bị đứt, đang tu lại chút xíu nữa.